with the doubt or destroy the ignore, the base that ignore, and we find out origin of faith. It's an explanation of the patriarch. Encouraged and required practitioner have to practice. Only practice. Like Buddha, we have the koan of the Sakya Muni Buddha. One day, man to the Buddha. One hand carries the wheat bread. One hand carry lotus flower, a bunch of lotus flower. Come to in front of the Buddha. The Buddha just said, "Leave," and the man relieved the bun of witchcraft. The Buddha again said, "Release," and he pulled out the bunch of flower, lotus flower, and pulled out like release again. And the man didn't get the idea. The surprise on that, very, very surprised with the saying of Buddha. And the Buddha said, "You cannot put it down, hold it up." And the man suddenly awakening. The patriarch also tell with the practitioner that the pull down in speaking is very easy. The explanation is very easy, but the practice is not easy enough. Like the men in the koan, we not only understanding, but we have to practice. We practice until when belief pull out the objective. We put out our relief until we are awakening. That doesn't mean that understanding. So it's only practice. That meant because in the past many life they grow up the core of the wisdom cause, and at that time the wisdom effect in the fruits of the effect he got. So every day we practice, we maintain the Tao, but we stuck so many obstructual things. We have to sweep out, we have to put it down, the self-attachment. We have to push down the ignorance, push down all the familiar, the karma, everything. Put it down means just maintain the down. Automatically sweep out all the things. Even the word pull down still don't start in our mind to practice. Just add a question and maintain down. In the quý thầy, quý sư cô, bạn đồng tham. Everyone, the practitioner. Hôm nay Today is the 5th day
2 tuần thiền thất tháng Up, 10 năm 2023 up the 2-week retreat, 2023. thì chúng ta thiền thất là chú trọng cái thực hành. For the retreat, Chú trọng cái the nghi most tịnh. important thing is the practice. And the most Có important nghi thing tịnh to mới gọi là practice tham thiền. is Có nghi tịnh mới maintaining gọi the là chiếu doubt. cố thời đầu, tham thời đầu. Only when you have the doubt, nghi tịnh tức there's là no đang đi. practice. Nếu chúng ta không có nghi tịnh tức là If we don't có have the doubt, đi. we are not Trên cái sự thực hành chúng ta practice correctly. nó rất là nhiều cái chướng ngại. There's many ở obstacles nơi when chúng you ta practice. chướng ngại ở nơi cảnh Obstacle from the chướng environment, ngại ở nơi thân, obstacle from inside yourself, ngại chấp obstacle vô from minh, your tập mind. khí luôn luôn chướng ngại. There's also obstacle Để chúng from ta làm your sao habit. mà vượt qua được hết tất cả đó, How are we gonna buông overcome xuống them? được, buông xuống được hết tất cả How are we chướng gonna ngại đó, chấp release tâm them? phiền não Release đó, all of the thì chúng ta obstacles. mới công phu mới When we release cái all gì of the obstacles, that's when we get the good có một cái công án in practice. Phật Thích Ca. There's a story công Thì án of the công Buddha. án như thế này. Một hôm có một vị phạn chí, There's another practitioner hai tay, một tay cầm come to visit bó the ngô Buddha đồng, một tay with the cầm bó hoa flowers. sen đi đến trước Phật. They want to give Thì the Buddha the chưa flowers. kịp đánh lễ, Đức Phật đã nói buông xuống đi. The Buddha certainly Và said, buông release. tay cầm bó ngô đồng xuống. He released the Đức flowers. Phật lại biểu buông xuống đi. The Buddha said again, release. Buông bó hoa sen xuống. He released everything Bảo buông xuống đi. that he holding. Thì ông ta ngơ ngác. And Buddha said to give one more time, release. Không hiểu được ý Phật á, chần chờ giây But lát. they don't understand what the Buddha means. And then Buddha said, if you cannot release, then bring it up. That's when cái vị the phạn chí này tại sao mà lại được cái duyên person đặc biệt get enlightenment right away. gặp Phật là được ngộ đạo, mặc dù đó là một ngoại đạo. Even though he doesn't really practice any Buddhism Đó do before, nhân but bát when he nhã meet the rất là Buddha hiếu rộng. helped him to get Cho enlightenment nên right đến gặp away. Phật đưa ra cái phương tiện ấy, không có dạy gì nhiều, không có nói gì nhiều. He doesn't do any Đó practice là at biết all. Phật pháp đâu, chỉ biết He doesn't giống như là do any bậc Buddhism. tu tập tới cúng dường. He just wants to visit chưa the kịp Buddha. nói vào, Đức Phật đã đưa ra cái cơ And hội, then the Buddha cái phương used tiện the method, cho được khai ngộ. get him enlightened right away. Thì cũng vậy, đó là công án. That's the công án that you need to tham để to ngộ, không phải là để hiểu. to try Trong Phật to pháp to có doubt, cái rất là đặc get enlightenment through the trực công tiếp án. của You Phật, cannot cái achieve phương it tiện by understanding. đúng cái cơ duyên, đúng cái thời điểm, It's based on cái lúc the thì timing được khai ngộ. that he get Và enlightened chúng ta by the Buddha. tham bao nhiêu năm cũng chưa We khai ngộ. practiced this so many years and couldn't get Phật pháp enlightened. học rất là nhiều. We learn a lot of things about Buddhism. Thấu hiểu. We learn about cái ý của Phật. many Dharma, but we don't understand it. Do cái nhân bát nhã chúng ta It's because we don't have a good seed of chưa buông xuống được. Buddhahood. Hiện tại chúng ta We cannot release là đang all the nhân của obstacles. bát nhã. Right now, we are just putting the seed Chúng ta in. phải tin từ tâm. You need to believe in bát nhã our pháp. own mind. Thì tin tâm, tin Phật, tin tổ. Believe in yourself, believe in the Buddha, believe in cái the practice. nhân của bát nhã. That is the seed of the gieo trồng, alignment. trưởng dưỡng nhân của bát nhã. You need to keep on Chúng ta growing the seed. bị chướng ngại. We get a lot of trong obstacles lúc học, trong lúc when tập, we are practicing trong lúc tham thiền, chướng ngại bởi cảnh, because of the environment, because of bởi vô minh, of habit, because of our body, chư tổ hay nói chữ buông xuống, a lot of things. giống như Đức Phật nói The trong Buddha say release, chúng ta thì buông không được, but we can never release. cũng không được. We can never release a little bit. Có khi chúng ta cứ tưởng là chúng ta buông được. We thought that we did release things, vẫn không buông. but we still have ignorance sticking with us. Cái buông của tham thiền, cái công phu của tham thiền đến The practice here không có
ở trong đầu nữa. It's not about, it's not really, the practice is not even releasing. We're releasing without knowing that we're releasing. Mới làm được. That's the only doubt that can get us there. Once you get the right doubt, you will instantly release by yourself. At this point is a basic of the practice, to practice correctly. So be strong, be bold, practice strongly, so that you would get the results like the person in the Buddha story. It's all about practice. We only have 2 weeks of the retreat. We need to be very, very careful when we practice. We are reminding each other about this practice. Together, practice together, living together. Don't forget that you have practice to do. To grow your seed of enlightenment and get the results. So right now, if anyone have a question, anything that have inside you or have any experience you want to say, you can mention it. Practice, you can speak. Dear Master, dear everyone, Câu chuyện đã xảy ra cuối thập niên 70 hoặc là đầu thập niên 80. Thì có 2 vị mới xuất gia không được bao lâu đã phát một cái tâm rất là từ lớn, cầu cho tất cả thế giới được hòa bình, tất cả chúng sinh được an lạc. Và 2 vị thưa thỉnh với sư phụ mình là để cho chúng con được thực tập một cái hành trình an ngồi nhất bài từ miền Nam Cali cho đến Bắc Cảnh, và đã được sự chấp nhận của sự kiện, cho nên hai thầy đã thực hành. Thì trong lúc thực hành nó có rất nhiều cái gian nan cực khổ, nào là mưa, nào là tuyết, đủ thứ. Thì một thời gian rất là dài, khoảng cỡ 2 năm rưỡi, trong lúc sắp đến nơi đó, thì cái vị có một vị thầy mới khởi lên cái tâm là chắc mình đến nơi và có thể tất cả mọi người chùa mình sẽ đón mình, và có những người nào là nhà báo hoặc là đài truyền hình để mà phỏng vấn mình. Thì khi đến nơi thì không thấy ai
vừa vào cổng tam quan thấy sư phụ bước ra. Hai vị vẫn tiếp tục lễ bạch lễ lạy tam bộ thất bái như vậy, thì vừa ngưỡng mặt lên thấy sư phụ và thánh thần. Thì sư phụ không nói gì hết, chỉ hỏi hai thầy một câu, Is it dead yet? Tức là nó đã chết chưa? Hai thầy nhìn nhau không hiểu sư phụ nói. Và sau này hai thầy mới hỏi qua là họ đã hiểu rõ cái vấn đề thì sư phụ của mình. Thì sau này hai thầy biết là hai thầy biết rằng sư phụ khi nhận ra mình đã chết chưa. Thì câu chuyện này con đã nghe kể lại, còn cái nó đúng như thế nào, nó sai còn chuyện không. Thì qua cái câu chuyện này, thì trước đây con học được bộ trẻ, con cũng nghe cái câu là phong thức bồ đề tâm tu chi thể vì vậy mà được. Nhưng mà con không hiểu, đến sau này con vào chùa một thời gian khá dài, con cũng không có ai, không thấy ai giảng dạy cái câu này cho nó rõ ràng. Và đến lúc là khoảng cỡ 2016, 17, 18, con nghe hòa thượng sư ông đi lần giảng cái câu này rất rõ ràng. Rồi sau này được thầy chủ trì thường nhắc đi nhắc lại cái câu này, mà mỗi lần thầy nhắc đi nhắc lại cái câu này, con tức ngay con để con hỏi. Tại vì con cảm thấy là cái câu mở đầu mà được khởi nghi tình nó rốt ráo. Tại vì cái phong thức của đề tâm là thầy cũng đã giảng dạy rồi. Và khi con xong cái trình bày này thì xin thầy thánh thầy nói lại cái ý nghĩa của câu này để cho đại chúng và nhắc nhở đại chúng để công phu cho nó đúng đắn hơn, rốt ráo hơn. So my question is that how do we grow our Buddha? How are we gonna grow our chi of the Buddhism in a correct way? I've been practicing praying for more than 10 years, just praying all the time. But praying doesn't really satisfy me. So when I know this practice, I really appreciate it. I appreciate your help. So can you that's just my thought. I want to share with you. It's about, I understand it's not about objective or subjective. So can you explain this part for me so that everyone can also know? Thì thực sự ra trên mỗi vị đạo sư á, every đều có cái teacher have different method of teaching, tùy theo cái dụng riêng của depending on the person. Dạy cho đệ tử they teach a different principle, different way of learning the Buddhism. Đó là cái phương tiện của Phật thì nó bao la rất nhiều. There's many ways to teach. để đối In the Buddha teach 84,000
practice cái phương tiện for mỗi different đều có disciplines. cái giá trị phương tiện Every nó practice thích hợp have với căn cơ, thích hợp với cái trình độ, the benefits that nhưng mà satisfy đối với lại chánh learner. pháp của Phật á, cái phương tiện nào So tùy, however, nó đều all of the phải methods lấy phá and ngã chấp thì practice đó là chánh pháp, còn have trụ lên đó kẹt have ở to get rid of ở trên ignorance. đó thì nó trở thành ra If you don't get rid of tà pháp. ignorance, then it's Tà not đây the á, không phải là Buddha. xấu ác, tà là giống như xế tà, chiều tà vậy đó, nó không có tránh lộ á, If nó you đi don't lệch á thì nó là get rid tà. of the Buddha, the ignorance is the wrong Thì teaching. nó không có đúng với chánh pháp thì không điên cái giác ngộ giải thoát hoàn toàn. If it's Không wrong, có then một you giác can ngộ never giải thoát. get enlightenment Thì completely. nó tùy theo cái nhân duyên. It depends on the Thì timing đó lại and giáo lý của đạo depends on the Phật person Phật when cũng you có learn. nói á, giống như là cái phương tiện của Phật giáo pháp của Phật á, nói The mênh mông teaching of rộng the ra, Buddha is everywhere. giống như là nước Is của bốn biển vậy. so many teaching Nước from biển the á, Buddha. thuần một vị đó là vị mặn, thì giáo pháp của Phật thuần một But vị all đó là of the vị giải teachings thoát, mà are phá ngã about chấp mới get giải thoát. enlightenment and Ở cái cương vị nào đều phá ngã enlightenment chấp and ở get cương rid vị of đó, ignorance. để chúng ta It doesn't dẫn matter đến what pháp level that you are learning, they all là will phá be ngã chấp, getting rid chẳng of bị your knowledge. lầm nhận chánh pháp. Thì đó là cái phương tiện của tất cả các vị đạo sư, So every các practice thầy lớn. Thì will help you to cái get rid đó nó of tùy your theo căn ignorance. cơ của cái đương cơ đó, và hễ mà người ta gọi là tùy thuận và nhiếp hóa đó, thì để kể một câu chuyện thêm chúng ta dễ hiểu quá. So I have a story Giống như so that you can understand it better. Ngài Quy Cơ á, Quy Cơ là There's a đệ master tử Hicker của Huyền Trang who is a Pháp disciple Sư. of Huyền Trang. Huyền Trang Pháp Sư là người cũng đã chứng ngộ đó. Huyền Trang is the one who get Ngôi enlightenment tông á, completely. đi qua Ấn Độ du học 14 năm. He went to Rất là nhiều cái sự Huyền gian Trang khổ, went to cũng đi học pháp, đi thỉnh India Phật, cầu to pháp. learn about Buddhism. Tại bây giờ ở bên Trung Hoa cũng rất He là stayed nhiều there for 14 years cái thời đường ấy, and learned everything about Dharma. Thì Huyền Trang muốn đi cầu pháp, học pháp để đem về, không có lấy cái chánh pháp thực thụ á, chứ không có bị He want to Đa Lai do. Tạp này nọ. He want to Thì introduce a correct way học of pháp ở bên Buddhism. Ấn Độ. Trên đường After đi gặp 14 một years cái from India, he's coming back. tu sĩ á, He see another lớn monk tuổi, bắt đầu who đối is đáp với very Phật old pháp rất and là who is very ăn understanding ý, about Buddhism tức là rất là hợp á, rất and là who thích really nữa. Mà cái vị kia into lớn tuổi và real khẩn cầu á, Buddhism. ngài Huyền Trang làm thầy. Huyền Trang mới He nói want to help ông the già Chan đó, master già to quá làm spread sao out mà the tôi độ Buddhism. cho ông, rồi tôi chết, ông chết trước tôi nữa rồi sao mà But nói được cái pháp. the master said, Ông làm "You đệ are too tử, old. ông How hãy can tái you sanh help trở me?" lại đi, và tái sanh. So Thì cái ông he tell him to ông tu sĩ đó, reborn. ông mới nói giờ thầy muốn con tái sanh ở đâu. Okay, Nó tái sanh and he ở said, "Yes, I can Trung Quốc á, reborn ở đệ so that tử you trong can hoàng pick me tộc. up later. Tái I sanh can trong đó reborn rồi in the ông royal ghi nhận family." về trong sơ đồ á. Thì để nói cho nó ngắn gọn nhanh với phần này ha, thì khi mà Huyền Trang So Huyền Trang master coming back thỉnh kinh from sách the India, về bên they looking Trung for Quốc the á, baby. thì bước vào trong Trung Quốc, cái gặp vua ra tiếp đón á, thì vua là quý Huyền Trang là rất The là king coi giống như là ngự đệ are như very quý, treasure the master. vua. Cho nên nói bất kỳ muốn cái gì là vua The ban cho master ngài, say that và được ngài học I đạo. don't want anything. I Ngài just want one đem thing. đạo pháp về ở bên đất nước Trung I Hoa will, này, vua quý rất là I will mừng. spread out Thì cái điều the đầu tiên vua mong muốn của ngài, Buddhism nó không cần mong muốn all gì over hết. country. Hễ vua có một cái vị thế tử nào mà sinh ra trong I thời want a mới hay không, prince of your vua family. xin người đó làm đệ tử. I want to Thì get that person to vua be mới my nói disciple. có. And Vua hơi the king hơi agreed. ngờ ngợ, mới hỏi vậy trong hoàng tộc, hoàng tộc có ai sinh ra đó, thì xét ra có. Trong hoàng tộc có người, tức là vương thần ấy, vương thần công tử đó, có người sinh thì mới
xin cái vị đó lúc đó còn nhỏ, tuổi còn nhỏ, thì vua đồng ý chấp thuận. Mà cái ông còn nhỏ ông sinh ra này, ông sống ở trong hoàng tộc mà cho nên The ông prince thích who đủ thứ was hết, born in a royal family người hầu kẻ hạ ăn is living in the wealthy life, so he's very spoiled. không phải là He doesn't want to learn người hầu kẻ hạ phải đầy Buddhism. đủ đồ chơi á, cũng phải cho nhiều nữa. Thì lúc đó Huyền Trang nói nếu mà người đi tu á, đâu được xa hoa, đâu được xài này nọ, nhưng mà But the master cái ông đệ tử này đó, are gonna teach the kid, so đưa ông vào that the đạo master gia cho ông, slowly teach the kid, vẫn cho người hầu kẻ hạ, and then cần get gì from the túc royal cho người. family, Nhưng get mà them sau một satisfied. thời gian ngắn thôi, After short time, của chánh pháp á, the prince understand ông bắt đầu the Buddhahood, tập và and then bỏ hết tất cả he những cái give thứ up xa every hoa, cái spoiled thing in the royal family. tiện nghi đầy đủ á, giống như một hoàng tộc á, mà bắt đầu chuyên nhất về tu tập, cho nên sau này trở thành một vị đại đệ It's tử become của one of the most famous Quy Cơ đó. master in the Thì đó là China history. cái phương tiện khế hợp với lại cái căn cơ trình độ Phật So pháp. the moral story is that cho người đệ tử even though you're born có thể đi giác in ngộ, the royal đi đến cái rich giải thoát, đi family, đến làm rạng rỡ this đạo this pháp. is one way to get them Thì get you đó là cái nhân duyên to the chánh pháp. Buddhahood. Thì tất This is cả based on đều là all lấy the từ stories are based on the timing, based on thì the trở lại nói the về meeting and lễ the lại á, person. thì cái phần đó mình không có bàn thêm sâu vô. Tự chúng ta sẽ ý thức, tự chúng ta sẽ hiểu á. Cái nói về cái lễ lại Talking about praying, chúng ta thường hay thời khóa mà chư tổ we usually have, chúng ta đó. Thực ra đó it's a practice, it's a part of the practice of many cũng people. ở trong phẩm tịnh hạnh á, Praying Phật này, is rửa tay rửa chân, facing, tất cả những cái is hành động change the cử chỉ, Buddha hand. rồi đến lễ lại nữa. You can hear them Thì in the cái story of the lễ Buddha lại á, praying. lễ sở lễ tánh không tịch, cảm ứng đạo When you pray, you shouldn't have an cảm objective or ứng đạo subjective. tràng, đế châu, thập phương chư Phật ảnh hiện trung, ngã thân ảnh hiện. There's so many poems about how to correctly pray. Chúng ta thường hay sướng riêng thuộc khác. But then sometimes people forget. Nghĩa của bài lễ Phật trong kinh Đại Thừa Liễu Nghĩa cũng nói lên cái liễu nghĩa, nghĩa rốt ráo của Đại Thừa. The teaching of the praying is also about absolute, no objective or subjective. Cái sự tham thiền chúng ta để thờ đầu Our practice is similar. Là cái đi thẳng luôn, không qua một cái Our practice from maintaining Tao is a fastest way to go directly to the Tao, and it's the fastest way to practice. When you practice this method, it's also including praying. It's including all of the teaching, it's including all of the Buddhahood just within your doubt, because you release your ignorance. Once you release your ignorance, then that's the Buddhahood. When you practice to the maximum point completely, you get Tao will is the seed, and then you get result of enlightenment. Because when you get the completely doubt, then you get the complete enlightenment. That's the karma. Our practice also called praying. Our practice also wishing, soul wishing. Our practice is the same thing with other practice, because it includes everything. Trên cũng nói trên cái danh từ mà danh từ là bất khả thuyết, mà bất khả tư nghị, nghĩ không đến được, tại nghĩ thì nằm trong tương đối. Our practice is impossible to understand. Cho nên nói mà không kẹt nơi lời nói. Because the doubt is something that you can never reach to understand. Phải được ý quên lời. You need to understand it, but without learning about the word.
chúng ta tham thiền cũng giống như là our practice. tổ 27 thầy cái Bồ Đề Đạt Ma thì có những cái vua quan thần dân lúc đó tới hỏi tổ tại sao tôi thấy ông ở trong tòng lâm, ở trong chùa chúng đều có cái công phu tu tập hết, giờ giấc thời khóa mà sao không thấy ông công phu tu tập hay là đọc kinh sách gì hết vậy? Thì tổ có nói sao ông biết tôi không có đọc kinh sách tu tập, tôi chưa từng lìa kinh một sát na nữa. There's Một cái khoảng a thời gian master một sát who na cũng asked chưa why từng I never lìa see nữa, you read mà any ngày books. đêm không I có never ngừng see you nghỉ. praying. But Nhưng mà ta đâu có hiểu đâu, ta không có hiểu. but Ông nói the ông master nói vô said, lý á. who said that Chuyện I always không mà read nói books có. and pray Mà tổ chỉ nói 24/7 như vậy because thôi. I do the Ví dụ Bồ Đề practice. Đạt Ma đứng trước mặt Vô Lượng Thọ Đế, khi Vô Lượng Thọ Đế hỏi ai đứng It's trước like mặt Buddha về Dharma không biết. will ask, Không who biết are you? I say, I don't know. nói không biết giống như là I don't know. có nói không, It's not like tức là nói normal, I có don't mà know. thực sự ra tại vì cái người đương It's cơ just vị because vua không the hội king cái doesn't tiếng của Bồ Đề understand Đạt Ma. the word I don't know. Giống như là cái người mà hỏi He tổ never 20 understand the bài đều matter. không hiểu được cái ý của tổ, That's why he missed thì the hy vọng thì opportunity to get the sau này matter. sẽ hội sẽ hiểu. But one day he will, Thì because tất cả đây là cái phương tiện. all of the Chúng ta matter không was phải just nhìn cái one way cái to explain things. đơn giản á, mà mình cho là thấp, hay là mình thấy cái siêu xuất á, Even though lìa the tương other đối là practice is cao, simple, thì it ra doesn't cái mean này that là they một are sự bad. phân biệt của ý thức hết. Chỉ công phu thực thụ The của only ta thing nó mới chấm to dứt cái understand sự that is tương đối to sanh diệt á. maintaining your doubts. Bây giờ cũng còn một câu hỏi. I have a quick question trả here lời một câu này from the chat. Có một người bạn nói Dear với Master, tôi, khi Đức my Phật friend đã said thành that Phật, the Buddha dù còn mang thân has xác become the vào Buddha. cũng không He thọ lãnh nhân escaped quả. all the karma. Điều Is này that right? đúng hay sai? Con Can xin you thầy please khai thị. explain? Cái Escaping the giác ngộ là karma cái năng sở, cái khổ, cái vui á, đều do cái thọ. is created Thọ by tưởng á. the feel. The Mà feeling. thọ tưởng là trong cái ngũ uẩn này, sắc, The feeling is thọ, one of the tưởng, fifth thức, under the và five nhập senses ngũ uẩn that ngã everyone mà mới has. có phiền não, có khổ đau á, có sanh diệt á, có sanh tử á. Because you have feeling, then Cái that's why you have the hurt, trong Bát Nhã Tâm happiness. Kinh ấy, khi hành thăm Bát Nhã thời chiếu kiến ngũ uẩn But- giai không, tức là sắc, thọ tưởng, hành thức á, He recognized nó that không có thật the nữa, feel, không one phải of the là fifth sắc, thọ sense tưởng, or hành five thức. sense are not real. Thì ngũ uẩn giai không thì ai thọ khổ? Đâu còn If có you thức don't have giai, feel, then đâu who còn get có hurt? ta để thọ khổ đâu. Sở Who dĩ chúng ta who get the còn bị karma? khổ If á, you bị don't chi have feel, phối bởi sanh, bị tử if á, the feel is thì not đó là real, do có cái ta đó, do because cái you ai đó, have your mà feel mới thọ khổ. and your ego, so that's why you get karma. Cái điểm này á, thì ai cũng có cái nghi ngờ, ai cũng có Everyone have doubt giống như about là mập mờ, this phải hiểu question. qua lời giải thích, qua lời nói không, Because thì mình chỉ hiểu trên lời nói if rồi I explain it to you, you mình wouldn't chỉ understand tin it một chút rồi. 100%. Lời nói tin đó là lời Phật nói, tin Because đó là lời quý thầy nói. if you try to Tin understand đó it, là you lời will tổ not nói á, understand nhưng it. mà bản chất mình á, mình vẫn không But tin you được. don't, Tại thực sự ra always have doubt không thể about tin this cho nổi. part. How can I understand Phải this? thực hành á, khi The mà only way to thực understand this hành part ta is sẽ to dần practice. dần tin nơi từ tâm, One day you will believe in yourself. tin nơi kinh điển lời Phật, tin nơi lời tổ. You believe in Có the sự thực hành story. mới tin được, không But có that only thì comes tin from your thì practice, không not có from đúng trying thì to tin. explain things. Thì cái tham thiền á, Our practice khởi nghi tình, is maintaining the khởi doubt. nghi tình. Tại vì nói là cái ngũ uẩn đó, thực sự đó là thân với tâm mình đó, cho là mình đây này, tại vì cái mình đó cho nên nó gọi là cái ngũ uẩn ngã đó. The Mà five Đức Phật mới senses nói are based on your bởi ego, cái thật mình. because you thought that the Nếu là five mình senses thật belong á, to you, thì mình belong phải to phục your vụ body. nó chứ. Nếu mà mình If thật á, it belongs to your body, you need to sanh you tử phải have to tự tại. control it. Why Cái you này mình đâu phải là mình thật how đâu, mình but you can nô never lệ cho control nó. the feel. Cái tâm mình nô lệ cho It's nó, not thì mình yours. phải tạo tất cả những cái để mà
chiều theo nó. We always try to satisfy our feeling. We are not the master. The five senses are the master. Mang thêm cái thân khác nữa mà rồi cũng không biết. And then we never know, and we don't know who we are. Vọng tưởng ngã, vô minh ngã. Because we have a lot of ignorance. Cái ngã sai lầm mới có cái and then those are all the mistakes. Quyển hoặc giả tạo đó. Thì phải tu khi mà So the only way to understand this point is to practice. Giống như you find out who you are. Đề đạt ma mà đứng trước vô lương Bồ Đế hỏi ai đứng trước ta nên không biết á. Like the story about Bodhidharma. He said, who are you? And he said, I don't know. If he knows, he will be fall into dualism about objective and subjective. So that's why he said, I don't know. But the king doesn't understand it. The only way to understand this is to practice. You have a feeling of it. You can explain it many ways. Like you can explain it. The Buddha is not a human. The Buddha become God. But in order to really understand this part, you need to practice. In the Dharma, the Buddha once said, all the explanations are not real. To understand the real thing, you need to get enlightenment. That's the only way. Your understanding is just a temporary. It's not lasting. The only way lasting is get enlightenment. The story is just for you to believe in your own self. The story is just for you to have faith, so that you can see your true self. So practice. Thank you, Master. And also this time now, have a good day.